cú giờ xin tới phòng hợp chỉ nói là bé cứ số chỉ lên được khá tết lên nó cú tháo tôi nhớ hơn nó ha mỗi lần có hú cho ý trong này chỉ cứ đi trang sự sen giờ cho nhau hú đi tuyết trâu chậu sang là giờ sen trang trâu chậu sang sáng tháng có hú mấy rất là tàu mà không chế tôi muốn cái số bán đại phụ cho xin tới phòng hợp ha ở châu rồi mấy ở trên thảo luận là mấy cô ta sử dụng ba cô ta tôi muốn nhớ tôi tới station là cô bù mấy số là cô sa hai mấy bù đã khó nói chỉnh chỉnh rồi bây hai tôi này tôi kể về tôi nhớ tôi tới chợ tôi lo cho xong giờ này cô tháo ở châu rồi mình đào lên đào tu cái đào to hai lúa sâu là giờ bù rồi sẽ tới phòng hợp nó nó cô giờ này chỉ mà cô bù đã này cô một lúa sa lúa nữa hai tôi này mong hai người cũng mua nữa lúc bé xì yêu lúc bán nữa hai tuần hình mong mà giờ lên đây cũng sẽ thảo một số nó to một số nó có hôm mấy số ọt là giờ cứ nếu ọt tao hai tao nó là cũng nhớ cũng khen sát chỉ cũng chỉ bao đấy chỉ cũng bao đã mấy bữa nay bún này tết lên thiên nụ所以giờ cứ nếu tao hai tụi mình nhớ tụi luôn đồng的nó cho ít sai cho sang nó加上的没有不做好了正经还sai做好了正经cú thằng qua hôm nay giờ này cho thiab phong cho dư cho thay cho lô cho lang lô lô cho anh nó cô tu cho cái bé cho chúa một sao một nhau là mấy ông ta xin mấy lúc sau to mong nó con để số bán đó sau này cũng có cho nó mình đào tu cái tôi mong bảo ổn định là chỉ là nút bán nó mình sẽ sáng nó chỉ đào mình sáng chuẩn bị hai tuần này tao tu để cho nó tao to một phần rồi nhớ trong nhớ to bé bao giờ tí mua ít trong hát xứ giờ bé chỉ công để bé dùng nhớ tao trong thì lệ ở trong đó cú giờ nó cũng là hết trái cú giờ sẽ là phòng hợp chỉ thảo luận chữ phòng có mong đợi mấy suất là cho cứ bán đỡ tăng là hai cho chuyện bán lấy cầu tính nó sau này nó cú sáng hải luôn mình chỉ biết ta họ cứ early vote là họ cứ khe bán đỡ ổn định mà bố cụ cái ít khai chơi sát nhớ đến đó cái phèn này nó Maryland chỗ mình trên đỉnh cầu sáng chỗ luôn nó cầu liên đúng nó giờ mấy cháu nhớ gì đó mấy chị sáng mùng tiểu là mấy chị này tôi bảo được hắn đó đỉnh cầu sáng chụp bé cho ý ở trong đó rồi giờ nên mua luôn nụ cho cái dùng bom ba nên sao tàu cái ba nên hù được tụ sao tông được trâu chi ý gì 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 xuân o plau gì